Trong khoảng 5 đến 10 năm trở lại đây thì mình thấy là phong trào chụp ảnh phim ở Việt Nam khá là nổi. Trên Facebook thì có rất nhiều hội nhóm chụp ảnh phim ấy, hoạt động rất là sôi nổi hàng ngày. Lên Instagram hay là lên Threads thì mình cũng thấy có rất nhiều các post chụp ảnh phim rất là viral. Thậm chí nhiều người mình biết bây giờ cũng kiểu đi chụp ảnh cưới bằng dịch vụ chụp ảnh phim ấy. Mình đi rửa phim ở các lab ở Hà Nội thì mình cũng thấy là cũng phải khá là xếp hàng đấy. Thậm chí vào những dịp như kiểu Tết thì những cái lab này nó có mất tận đến 4 đến 5 ngày, thậm chí là một tuần để trả lại phim cho khách hàng, tại vì nhu cầu nó quá là cao. Vậy thì tại sao bây giờ với những cái chiếc máy ảnh kiểu chụp được 100 megapixel, 100 tấm trên một giây, và thậm chí những cái điện thoại bây giờ có thể chụp không thua kém gì những chiếc máy ảnh chuyên nghiệp, mà mọi người lại vẫn muốn bỏ ra nhiều tiền và công sức để đi chụp ảnh phim đến vậy? Là một người thích chơi phim, trong video này mình sẽ dựa vào một số kinh nghiệm và trải nghiệm của bản thân trong thú vui này để gọi là thử giải thích tại sao phim nó vẫn nổi như vậy nha. Let's go. Mình bắt đầu chụp ảnh phim vào khoảng cuối năm 2016. Hồi đấy mình có thăm một cái cửa hàng máy ảnh này ở Chicago, và mình nhớ là mình nhìn thấy một đống các cái máy ảnh phim bày la liệt ra, nhìn rất là thích mắt. Hồi đấy mình cũng nghe đến cái phong trào chụp ảnh phim nó trỗi lại rồi, mặc dù nó không nổi như bây giờ. Nói chung là lúc đấy mình cảm thấy tò mò và mình cũng muốn thử chụp ảnh phim. Thế nên là hồi đấy mình cũng đã mua cho bản thân một combo máy ảnh Canon IM1 với một chiếc lens 50mm 1.8, với lại một vài cuộn Kodak Go 200. Nhớ lại phim Kodak Go hồi đấy kiểu 50.000 ấy, so với lại 200.000 bây giờ. Wow. Trong suốt chuyến đi đấy thì mình cũng đã đi vác cái combo đấy, chụp một số khoảnh khắc và những nơi mình đã tham quan. Những cái bức ảnh này thì phải nói thật sự là nó là không tốt lắm về mặt kỹ thuật, tại vì ảnh thì out nét, xong rồi ảnh thì bị ám màu hay là ảnh bị tối ấy. Tại vì hồi đấy mình chưa quen sử dụng mấy cái máy này lắm. Xong rồi chưa kể là mình cũng chụp khá là linh tinh ấy. Mình cũng chụp kiểu gọi là không có chủ thể rõ ràng, bố cục thì cũng ba lăng nhăng ấy. Tuy nhiên thì hồi đấy khi mình cầm những cái bức ảnh này lên và mình nhìn vào thì mình lại nghĩ mình như kiểu master chef. Phương. Đâu quan trọng gì đâu khi mà nó có những cái khiếm khuyết như là mình vừa nói ở trên. Đối với mình thì hồi đấy những cái lỗi đấy nó là tính năng của việc chụp phim chứ nó không phải là lỗi. Nghĩ cũng thấy buồn cười, tại vì hồi đấy mình cũng có một chiếc máy ảnh kỹ thuật số khá xịn. Vậy mà mình lại thấy rất vui, rất cảm xúc khi nhìn vào những chiếc bức ảnh phim này. Trong khi nhìn lại vào những chiếc ảnh digital hồi đấy mình chụp thì mình lại chả có cảm xúc gì mấy. Để giải thích cho việc này thì mình cũng hay tự liên tưởng đến việc xem một bộ phim cổ kiểu 10-20 năm trước với lại một bộ phim remake bây giờ. Bộ phim cổ có thể là nó bị kém hơn về mặt kỹ xảo này, nó có thể là không nét bằng, diễn viên đóng thì không qua đào tạo bài bản như bây giờ. Nói chung là về mặt kỹ thuật thì có rất nhiều thứ nó kém so với một bản remake mới bây giờ. Nhưng mà mình nghĩ là trừ những trường hợp đặc biệt ra thì hầu như mọi người sẽ đều thích cái bản cũ hơn. Việc đấy cũng sẽ liên quan một chút gì đấy với việc chụp ảnh phim so với chụp ảnh digital, tại vì chính những cái sự không hoàn hảo này nó lại đem đến cảm xúc cho người chụp nhiều hơn. Và nếu bạn để ý thì những hãng máy ảnh bây giờ thì họ cũng cố đem lại một số cái sự khiếm khuyết đấy vào tính năng trên máy ảnh của họ bây giờ, ví dụ như là Fujifilm cho một số các cái giả lập màu phim, hay là có nhiều nhà cung cấp phần mềm thì họ cũng lập trình những cái phần mềm giả lập phim mà nó sẽ tăng thêm cái nhiễu hạt này, hay là tăng cái độ xước sát này, hay là tăng cái độ gọi là halation với lại bloom ấy. Vậy thì theo mình có thể là chính những cái sự không hoàn hảo này lại chính là những cái thứ mà nó sẽ đem lại cảm xúc mà khiến cho người dùng trở nên thích thú hơn. Vài năm sau kể từ khi mình bắt đầu chụp ảnh phim, thực sự là cái cảm giác mới lạ nó cũng bắt đầu phai bớt đi. Thay vì gọi là tập trung cải thiện kỹ năng của mình thì mình lại mua đủ các thể loại phim khác nhau. Chính vì vậy thì những cái bức ảnh của mình trông nó vẫn chả khác gì hồi xưa. Những cái vấn đề như là gọi là thiếu sáng này, ám màu hay là out nét thì nó vẫn hiện diện ở đấy. Hồi đấy thì mình cũng thấy nó không quan trọng lắm, tại vì hồi đấy mình đinh ninh là
việc chụp ảnh phim nó chỉ là một thú vui thôi và cũng không cần phải nghĩ gì nhiều lắm. Tuy nhiên có một sự thay đổi là vào năm 2020, như mọi người cũng biết là năm Covid. Hồi đấy thì mình bị kẹt lại ở trường, thế nên là ngoài việc học online, ăn uống và bị nhốt trong phòng ra, thì mình cũng đã tìm đến phim tư liệu về những nhiếp ảnh gia nổi tiếng, và mình cũng đã tìm đến các sách tranh ảnh chẳng hạn. Nói chung là hồi đấy mình cảm thấy rất được truyền cảm hứng, thế nên là thi thoảng mình cũng vác tripod với lại máy ảnh của mình để đi chụp cái thành phố lúc đấy mà mình đang ở. Rồi sau đấy thì khi mình chuyển sang sống ở một thành phố lớn hơn thì mình cũng chụp thử phong cách đường phố. Trong khoảng thời gian này thì mình cũng đã học được rất nhiều về gọi là đo sáng chính xác này, lấy nét theo kiểu zone focus các thứ để chụp đường phố này. Và phải nói là đây là khoảng thời gian mình thực sự học được rất nhiều trong việc chụp ảnh phim ấy. Hồi đấy thì để tiết kiệm chi phí thì mình đã mua một chiếc box loader và một số cuộn phim dài mấy chục mét. Và mình chiết ra vào những cái cuộn phim nhỏ này và mình đã dùng rồi để đem ra ngoài đường chụp. Và sau khi chụp xong thì mình về mình tự tráng phim, cho những cái cuộn phim này vào trong này, pha các thể loại hóa chất từ developer sang fixer rồi sang các thứ ấy. Chưa kể là về sau lại còn phải set up một cái tripod, xong rồi lấy cái lens macro này, xong rồi để một cái bảng sáng ở dưới rồi scan từng tấm phim một đấy. Đây là một quá trình rất là gọi là tốn công sức và thậm chí là tiền bạc và thời gian. Tuy nhiên thì đối với mình đây là một quá trình rất là thỏa mãn ấy. Cảm giác khi mà chỉ cần sai một bước thôi là tất cả mọi thứ nó sẽ lanh tanh bành và nó sẽ không được như những gì mình muốn. Vậy nên là khi mình lấy cuộn phim ra khỏi cái bình rửa rồi và mình thấy có ảnh thôi là mình đã thấy rất vui rồi. Cảm giác như là bao nhiêu công sức dành ra vào cái thú vui này nó đã được đền đáp. Yeah, baby, that's what I've been waiting for. Trước giờ mình cũng nghe có nhiều người nói là hạnh phúc nó không chỉ là gọi là đích đến mà nó còn là một hành trình. Mình nghĩ là có thể là cái quá trình mình tỉ mẩn và mày mò trong chụp phim thì nó cũng hơi như vậy. Cũng như là có nhiều người thích lái xe số sàn này, có nhiều người thích pha cà phê thủ công này, hay là có nhiều người thích nghe nhạc vinyl, thì họ cũng thấy cái niềm vui của họ nó không chỉ nằm ở cái đích đến mà nó cũng là nằm ở cái quá trình. Vào năm 2023 thì mình phải về Việt Nam vì lý do visa và cũng như là lý do gia đình. Và khoảng thời gian này thì cuộc sống của mình trở nên bận rộn hơn, tại vì mình phải làm quen lại với lại guồng sống cũ ở đây. Mình cũng có nhiều trách nhiệm hơn và nói chung là không còn chỗ để cho những việc tỉ mẩn và mày mò trong việc chụp phim nữa. Chính vì vậy mình cũng tìm đến một giải pháp đơn giản hơn là quay lại chụp ảnh số. Mình mua một chiếc máy ảnh digital cũ khoảng 10 năm tuổi và cầm theo mình đi chụp phố xá với lại đi chơi. Ban đầu thì mình cũng thấy cái này thật là tiện và tại sao mình lại tốn công để chụp phim trước giờ. Chiếc máy ảnh digital đem lại sự đơn giản cho cuộc sống của mình. Tuy nhiên thì sau một thời gian thì mình nhận ra là mình chụp bao nhiêu ở ngoài thì lúc mình về edit thì mình cũng lại cố để edit để cho nó giống ảnh phim ấy. Sau một thời gian mình lại thấy nhớ cái sự khiếm khuyết của phim và cái cảm giác khi mà có email của lab về và mình thấy những cái ảnh trong folder của mình rất là tuyệt vời ấy. Và nói chung là chính vì nó quá là dễ nên là mình thấy mình bị đánh mất đi cái niềm vui trong việc chụp ảnh. Có thể nhiều người xem đến đây sẽ nghĩ là ui giời, sao mà bạn lắm chuyện đấy. Quan trọng của cái ảnh nó là nội dung với lại nó có đẹp hay không, chứ mấy cái rau dưa thì nó quan trọng gì. Thì mình cũng đồng ý thôi. Nhiều khi mình cũng nghĩ mình cũng hơi bày trò quá ấy. Tuy nhiên thì đối với mình chụp ảnh nó còn phải vui nữa chứ nó không chỉ ở mỗi cái kết quả cuối cùng ấy. Thế nên là một khi mình đã thấy chán rồi thì mình chả buồn vác máy để ra ngoài đường chụp luôn. Thế nên là mình quay lại chụp phim. My back. Oh, my back. Trong khoảng thời gian này thì mình cũng nhận ra là mình có nhiều cảm hứng để chụp ảnh hơn ở Hà Nội. Tại vì mình đang sống ở một môi trường mà có rất nhiều tòa nhà cổ kính cũng như là nhiều các chủ thể thân quen.
Ví dụ như ở bên Mỹ thì khi mình chụp một người random nào đấy thì mình sẽ không quá quen với lại background của họ cũng như là phong tục tập quán. Tuy nhiên thì khi mình chụp ảnh một người ở Việt Nam thì nói chung là mình thấy nó khá là relatable ấy, như kiểu mình đang chụp một ông bà, cô chú hay là anh em bạn bè gì đấy. Và mình cũng thấy dễ dàng hơn để kết nối với lại chủ thể của mình đang chụp. Và trong khoảng thời gian này mình cũng hay đi đến những chỗ như là nhà tập thể này hay là lên phố cổ. Mình nhận ra là ở những cái chỗ cổ kính này, nếu mà bạn chụp ảnh bằng ảnh phim là một thứ mà khiến cho ngày thường trông có phần nhuốm màu thời gian, thì nó tạo ra một cái vibe rất là đặc biệt ấy. Nó cho mình một cảm giác như là một người du hành thời gian về những cái năm 80, 90 đến đây và chụp ảnh những cái chỗ này. Còn bạn thì sao? Nếu bạn cũng là một người đam mê chụp ảnh phim thì hãy cho mình biết lý do tại sao bạn vẫn đang chụp ảnh phim ở dưới comment nha. Nếu bạn thích video này thì hãy like và subscribe và có thể follow mình ở trên Instagram ở Upibop. Vậy thôi. Cảm ơn bạn đã xem đến đây và hẹn gặp lại bạn trong video tiếp theo nha. Bye bye.